Đối với những giống trầu bà dạng cẩm thạch loang lỗ, ví dụ như trầu bà Manzula, thì vẻ đẹp của cây nằm ở chỗ là màu sắc của lá phải xen lẫn giữa màu xanh và những mảng màu trắng kem. Khi những màu trắng kem với số lượng nhiều hơn thì lá sẽ trong sáng hơn, đẹp hơn. Tuy nhiên, khi trồng những cây trầu bà thuộc dạng cẩm thạch loang lỗ, thỉnh thoảng sẽ gặp phải một số trường hợp lá bị hoàn nguyên, trả về màu xanh. Thậm chí một số lá không còn màu trắng, chỉ còn màu xanh như thế này. Đối với một giống trầu bà dạng cẩm thạch loang lỗ, nếu như số lượng lá màu xanh chiếm đa số thì cây trông không đẹp, giảm đi giá trị thẩm mỹ của cây rất nhiều. Hiện tượng lá trầu bà cẩm thạch bị hoàn nguyên về màu xanh phần lớn là do ánh sáng quyết định. Ở đây là một thử nghiệm nhỏ của tôi. Cây trầu bà Manzula này được tôi trồng ở hai vị trí khác nhau. Ở bên trên là một lớp lưới che. Lớp lưới này đã giảm đi 50% ánh nắng và một lớp lưới giảm đi 70% ánh nắng. Hai lớp lưới này được che xen kẽ với nhau. Ở trên vàng là những cây trầu bà Manzula đã được tôi trồng 2 tháng. Một số cây tôi đặt ở bên dưới vàng. Những cây này nhận được ít ánh sáng hơn. Sau 2 tháng trồng thì màu sắc của lá cây trầu bà Manzula ở trên vàng và ở dưới vàng đã bắt đầu có sự thay đổi. Những cây Manzula ở bên dưới vàng nhận được ít ánh sáng hơn. Do đó, màu sắc của lá gần như chỉ có màu xanh. Đây là cây trầu bà Manzula ban đầu được đặt ở nơi có nhiều ánh sáng thì lá phát triển với những màu trắng xanh loang lỗ. Sau đó khi đặt ở vị trí ít ánh sáng hơn thì những tược non mới mọc ra đã bắt đầu phát triển. Những lá chỉ có màu xanh. Trong khi đó thì những cây trầu bà Manzula được trồng ở trên vàng nhận được nhiều ánh sáng hơn thì những mảng màu trắng trên lá xuất hiện rất nhiều. Đối với những cây trầu bà đã bị hoàn nguyên màu xanh như thế này, nếu như trên cây vẫn còn những lá có màu trắng xanh xen kẽ, thì có thể khắc phục bằng cách đem cây trầu bà này ra nơi có nhiều ánh sáng hơn. Nhưng cần tránh ánh nắng trực tiếp rọi vào lá, có thể làm lá bị cháy nắng. Sau khi đặt những cây trầu bà đã bị hoàn nguyên ở nơi có nhiều ánh sáng hơn, tược non mới phát triển ra có thể sẽ có lại màu trắng xanh. Ở đây là một chậu trầu bà cẩm thạch Enjoy. Ban đầu lá chỉ có màu xanh. Sau khi được tôi dời ra trồng ở vị trí có nhiều ánh sáng, thì tược non mới mọc lên đã bắt đầu có thêm màu trắng xanh loang lỗ. Trên đây là một mẹo nhỏ giúp cho việc trồng những giống trầu bà cẩm thạch như Manzula hoặc Enjoy có được màu sắc lá đẹp hơn